Everest, nữ hoàng bông đêm, bông thơm vào ban đêm, nó nhiều màu bông lắm. Này là màu sô cô la nè, này là hồng hồng Binky nè, bông tàn là hồng Binky nó vậy. Vàng đốm, vàng đốm lên. Đây, hoàng hậu xanh cũng họ dòng vũ nữ luôn, dòng là rễ dữ lắm. Coi các bạn thấy rễ nó không? Là các lai da với brat. Này lá biên. Brat lá biên. Này hạt dĩ lá biên. Hạt vĩ lá biên. Cái này là Interdosa, giống brat xưa. Mới nở lên tím tím nhưng mà về sau sắp tàn là nó trắng trắng mút luôn. Đây là khu khu này là tổ quạ nè, này đột biến lá nè, nó trẻ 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 nhìn đẹp phải không? Bình thường lá nó tròn vo như vậy, bình thường lá nó tròn vo chứ nó không có trẻ. Anh này không biết bị gì trẻ trẻ nhìn đẹp thiệt là lạ. Bự lên nó nhìn mới sướng. Cái bự như mấy ông đó đó. Bự như mấy ông đằng đây nè. Bự như mấy ông này người ôm không hết, treo lên mới đẹp.